Giữa dòng chảy của lịch sử Phật giáo, có những nhân vật không chỉ ghi dấu bởi trí tuệ và đạo hạnh mà còn bởi sự ảnh hưởng vượt thời gian. Một trong số đó là Tổ sư Đạt Ma, vị sư tổ đầu tiên của Thiền tông Trung Hoa và cũng là người được xem như khai sáng võ thuật Thiếu Lâm. Cuộc đời của Ngài không chỉ là một hành trình lan tỏa giáo pháp mà còn chứa đựng những bài học thâm sâu về lòng từ bi, sự kiên định và chân lý giác ngộ. Câu chuyện của Tổ sư Đạt Ma bắt đầu từ miền đất Nam Ấn Độ xa xôi, nơi Ngài được sinh ra trong một gia đình hoàng tộc quyền quý. Nhưng, thay vì tận hưởng sự giàu sang, Ngài lại chọn con đường tu hành, tìm kiếm sự thật về bản chất của cuộc sống và nỗi khổ của con người. Với lòng quyết tâm và ý chí sắt đá, Ngài đã rời quê hương, vượt qua bao thử thách để mang ánh sáng Phật Pháp đến phương Đông. Hành trình của Ngài không chỉ đơn thuần là một chuyến đi, mà là sự cống hiến cả cuộc đời để gieo trồng hạt giống của trí tuệ và tình thương. Hãy cùng khám phá câu chuyện đầy cảm hứng này, để hiểu vì sao tên tuổi của Tổ sư Đạt Ma vẫn luôn trường tồn với thời gian. Để hiểu rõ hơn về Tổ sư Đạt Ma, chúng ta hãy quay ngược thời gian về vùng đất Nam Ấn Độ huyền bí. Ngài sinh ra trong một gia đình thuộc dòng dõi hoàng tộc Pallava, nổi tiếng với sự giàu sang và quyền lực. Là người con út trong ba anh em, Ngài từ nhỏ đã bộc lộ trí tuệ khác thường và một tâm hồn sâu sắc vượt tuổi. Người ta kể rằng, dù sống trong nhung lụa, tâm Ngài luôn hướng về những câu hỏi lớn của kiếp nhân sinh, tại sao con người phải chịu khổ đau? Và làm thế nào để vượt qua vòng luân hồi bất tận? Những câu hỏi ấy đã đưa Đạt Ma đến gần hơn với con đường giác ngộ. Sau khi gặp và thọ giáo với sư phụ Prainatara, một bậc cao tăng lỗi lạc, Ngài nhận ra rằng mục đích cao cả của đời mình không phải là quyền uy hay danh vọng, mà là phụng sự Phật Pháp, mang chân lý đến với những người cần nó nhất. Theo lời thầy dặn, sau nhiều năm tu tập miệt mài, Ngài quyết định rời quê hương, lên đường tới Trung Hoa, một vùng đất xa lạ nhưng đang khát khao ánh sáng của đạo Phật. Hành trình ấy không hề dễ dàng. Ngài phải vượt qua biển cả mênh mông, đối mặt với thời tiết khắc nghiệt và sự cô độc. Nhưng chính lòng tin tưởng vào con đường mình chọn đã giúp Ngài vượt qua tất cả. Khi đặt chân đến đất Trung Hoa, Ngài nhận thấy rằng Phật giáo ở đây dù phát triển nhưng phần nhiều chỉ dừng lại ở lý thuyết, thiếu đi thực hành tâm linh thực sự. Ngài quyết tâm mang đến một phương pháp mới, một con đường trực tiếp, sâu sắc và thực tiễn hơn, để dẫn dắt con người đến giác ngộ. Từ đây, cuộc đời của Tổ sư Đạt Ma chính thức bước vào một chương mới đầy thử thách nhưng cũng vô cùng rực rỡ. Nhưng ngay cả khi đã đặt chân đến đất Trung Hoa, hành trình của Tổ sư Đạt Ma vẫn chưa dừng lại. Để truyền đạt chân lý mà Ngài đã thấm nhuần, Đạt Ma phải đối mặt với sự nghi ngờ và thách thức từ các bậc quyền uy và trí giả thời đó. Một trong những giáo lý quan trọng mà Ngài mang theo chính là triết lý về vô thường. Ngài thường giảng rằng, mọi thứ trên thế gian đều thay đổi, không có gì bền vững mãi mãi. Tâm ta khổ đau, chẳng phải vì cuộc đời vô thường, mà vì chúng ta luôn muốn níu giữ những điều vốn dĩ phải biến mất. Đạt Ma đưa ra hình ảnh so sánh, giống như dòng sông không bao giờ ngừng chảy, cuộc đời cũng là một chuỗi biến động không ngừng. Chỉ khi ta buông bỏ lòng chấp trước, chấp nhận rằng sự thay đổi là bản chất của vạn vật, tâm ta mới được an nhiên tự tại. Để minh họa cho điều này, Ngài kể lại câu chuyện về chiếc lá vàng rơi. Một lần, khi Ngài đang ngồi thiền dưới gốc cây, một chiếc lá rụng xuống bàn tay Ngài. Ngài nhìn chiếc lá và nói, một chiếc lá rơi không phải là mất đi, mà chỉ là trở về với cội nguồn của nó. Cũng như cuộc đời con người, khi chấp nhận buông bỏ, ta không mất đi mà chỉ đang quay về với bản chất chân thật của mình. Triết lý về vô thường mà Tổ sư Đạt Ma truyền dạy không chỉ giúp người ta đối mặt với những thay đổi trong cuộc sống, mà còn khơi gợi lòng từ bi. Bởi khi hiểu rằng không có gì tồn tại mãi mãi, con người sẽ trân trọng những giây phút hiện tại, sống tử tế với nhau hơn trước khi tất cả chỉ còn là kỷ niệm. Những ngày đầu truyền pháp tại Trung Hoa, Tổ sư Đạt Ma không chỉ giảng dạy về triết lý vô thường, mà còn mở đầu bằng một giáo pháp quan trọng bậc nhất, lòng từ bi. Ngài nói rằng, lòng từ bi không chỉ là nền tảng của đạo Phật, mà còn là cội nguồn của sự hòa hợp giữa con người với con người. Một ngày nọ, khi các môn đệ tụ hội bên Ngài dưới chân núi Tung Sơn, Đạt Ma kể một câu chuyện đầy ý nghĩa. Ngài nói, có một người đi đường, trên vai mang theo 2 giỏ trái cây chín mọng. Trên đường, ông gặp một người đói lả nằm bên vệ đường.
Người đói ấy ngước lên và chỉ xin một trái cây nhỏ để lót dạ. Thế nhưng, người kia do lòng tham và sự sợ mất mát, không những không chia sẻ mà còn rảo bước đi nhanh hơn. Một lát sau, ông ta vô tình trượt chân, cả hai giỏ trái cây rơi xuống vực sâu. Khi quay lại, ông nhận ra mình đã mất tất cả, trong khi người đói kia vẫn nằm đó chờ sự giúp đỡ từ một ai khác. Qua câu chuyện, Ngài muốn nhắc nhở rằng lòng từ bi không phải là sự ban phát từ người giàu có, mà là sự san sẻ chân thành bất kể hoàn cảnh. Ngài nói, khi ta giúp đỡ người khác ta không chỉ cứu rỗi họ, mà còn cứu chính mình. Lòng từ bi giống như một ngọn nến, khi ta dùng nó để thắp sáng ngọn nến khác, ánh sáng không bao giờ bị mất đi, mà ngược lại còn lan tỏa mạnh mẽ hơn. Không dừng lại ở những lời giảng, Tổ sư Đạt Ma còn thực hành lòng từ bi trong chính cuộc sống hàng ngày. Có lần, một người dân làng bị bệnh nặng đến tìm Ngài, cầu mong sự giúp đỡ. Dù chỉ có một ít thảo dược trong tay, Ngài vẫn tận tình sắc thuốc, ngày đêm chăm sóc người đó như một người thân. Khi người ấy hồi phục, họ đã quỳ xuống cảm tạ và xin làm đệ tử Ngài. Đạt Ma đáp, ta không giúp để cầu báo đáp, mà chỉ vì đó là điều cần làm. Lòng từ bi không mong cầu lợi ích, nó chỉ đơn giản là bản chất của một trái tim tỉnh thức. Giáo pháp về lòng từ bi của Đạt Ma đã gieo mầm cho một thế hệ người học đạo tại Trung Hoa. Ngài luôn nhấn mạnh, không có từ bi, mọi pháp môn khác đều trở nên trống rỗng. Từ bi là ngọn đèn dẫn đường, giúp ta vượt qua bóng tối của tham, sân, si. Chính thông điệp này đã làm thay đổi cách nhìn của rất nhiều người thời bấy giờ, đưa họ từ chỗ nghi ngờ đến sự kính ngưỡng vị tổ sư kỳ vĩ này. Với lòng từ bi và sự kiên nhẫn, Tổ sư Đạt Ma đã dành nhiều năm để gieo duyên lành cho những ai hữu duyên học đạo. Nhưng trong suốt thời gian ấy, Ngài vẫn chưa tìm được người kế thừa thực sự. Nhiều người tìm đến tổ sư chỉ vì tò mò, muốn được ban phép màu hoặc mong cầu những lợi ích tầm thường. Tổ sư nhận ra rằng, để truyền trao chân lý, không chỉ cần lòng thành, mà còn cần sự quyết tâm không lay chuyển và ý chí vượt qua thử thách. Một ngày nọ, trước căn am tĩnh lặng, Tổ sư Đạt Ma quyết định thử thách những người tìm đến để chọn ra người đệ tử chân chính. Ngài nói với nhóm người đang quỳ trước mặt. Chân lý như ngọn lửa rực cháy, muốn tiếp cận phải sẵn sàng chịu đựng sức nóng. Nếu các ngươi thực sự mong cầu con đường giác ngộ, hãy chứng minh điều đó bằng hành động, không phải lời nói. Ta sẽ không dễ dàng nhận bất kỳ ai làm đệ tử. Những thử thách phía trước sẽ cho thấy ai là người đủ lòng kiên định để bước trên con đường này. Thử thách đầu tiên Ngài đưa ra là đứng thiền trước một bức tường đá suốt 3 ngày 3 đêm, không ăn, không uống, không di chuyển. Ai rời đi hoặc buông xuôi sẽ tự bị loại. Đám đông vốn đông đúc lúc đầu nhanh chóng rời rạc. Một số người chịu không nổi cơn đói, cơn khát mà bỏ cuộc. Người khác thì mệt mỏi, cơ thể rã rời, không thể kiên trì. Khi 3 ngày trôi qua, chỉ còn lại một vài người vẫn đứng im, ánh mắt kiên định. Nhưng Tổ sư Đạt Ma không dừng lại ở đó. Ngài đặt ra thử thách thứ hai, khó khăn hơn, chịu đựng cơn rét buốt trong đêm đông mà không được than vãn hay oán trách. Một lần nữa, số người chịu đựng được thử thách lại giảm đi. Cuối cùng, thử thách cuối cùng mới thực sự là điều khiến tất cả phải bàng hoàng. Đạt Ma yêu cầu những người còn lại chứng minh sự quyết tâm vượt lên mọi đau đớn và hy sinh. Ngài tuyên bố, nếu ai có thể dứt khoát hy sinh bản thân vì đạo Pháp, ta sẽ nhận người đó làm đệ tử. Khi nghe đến đây, tất cả đều sững sờ. Ai cũng biết rằng con đường tu hành là gian khó, nhưng hy sinh đến mức độ này thật không dễ dàng. Phần lớn mọi người lặng lẽ rời đi, chỉ còn một người Thần Quang quyết tâm ở lại. Anh không nói lời nào, chỉ cúi đầu rồi cầm dao tự cắt cánh tay mình để chứng minh lòng thành. Máu chảy ròng ròng trên nền đất lạnh, nhưng ánh mắt của Thần Quang không hề lay động. Tổ sư Đạt Ma cuối cùng đã mỉm cười. Ngài nhìn Thần Quang và nói, ngươi đã vượt qua tất cả không phải vì ngươi cắt đi cánh tay, mà vì ngươi dám từ bỏ thân tâm của chính mình để đi tìm chân lý. Từ nay, ngươi sẽ là đệ tử của ta, mang tên Huệ Khả. Đây chính là bước ngoặt lớn lao trong hành trình truyền pháp của Tổ sư Đạt Ma, đánh dấu sự ra đời của người kế thừa pháp môn thiền tại Trung Hoa. Câu chuyện này không chỉ là minh chứng cho lòng kiên định của Huệ Khả,
mà còn là lời nhắc nhở rằng con đường chân lý đòi hỏi sự hy sinh và vượt qua mọi thử thách. Khi Huệ Khả được chấp nhận làm đệ tử, ông tưởng rằng đây là đích đến, là vinh quang sau những thử thách khắc nghiệt. Nhưng tổ sư Đạt Ma, với ánh mắt thâm sâu, chỉ nhẹ nhàng nói: thử thách ngươi vượt qua chỉ là bước đầu. Điều ta muốn ngươi học không phải là sự chịu đựng về thể xác, mà là sự thức tỉnh của tâm trí. Con đường đạt tới giác ngộ không nằm ở những khổ hạnh bên ngoài, mà nằm ở việc thấy rõ bản chất thật của mình. Đó chính là kiến tánh. Thế nhưng, Huệ Khả bối rối. Ông hỏi: bạch thầy, làm sao con có thể thấy được tánh? Con đã hy sinh mọi thứ, đã vượt qua đau đớn, nhưng tâm trí con vẫn chưa thấy sáng tỏ. Đạt Ma bình thản đáp: ngươi đã tìm bên ngoài quá nhiều. Bây giờ, hãy nhìn vào chính mình. Bản tánh của ngươi không ở đâu xa. Nó là thứ vốn có, là cái nhìn thẳng thắn và trung thực nhất về chính mình. Những lời ấy chính là chìa khóa dẫn dắt Huệ Khả vào hành trình nội quán. Và cũng từ đây, triết lý kiến tánh thành Phật được khai mở. Đạt Ma giải thích rằng kiến tánh không phải là việc tìm thấy một điều gì đó bên ngoài hay một thực thể thần bí. Thay vào đó, nó là sự trực nhận bản chất thuần khiết của tâm kế vượt ra khỏi mọi danh, mọi tướng, mọi ý niệm. Khi một người thấy được tánh, người ấy thoát khỏi vô minh và nhận ra rằng Phật tính vốn có sẵn trong chính mình. Tổ sư nhấn mạnh: tu hành không phải là để trở thành một ai khác, mà là để trở về với bản chất chân thật của chính ngươi. Thấy được điều đó, ngươi không cần tìm Phật ở đâu xa, vì Phật vốn ở ngay trong tâm ngươi. Trong hành trình này, Đạt Ma khuyên Huệ Khả buông bỏ mọi chấp trước, ngay cả những ý niệm về ta và của ta. Ông dạy rằng, khi tâm không còn bị ràng buộc bởi tham, sân, si, thì ánh sáng tự tánh sẽ tự nhiên hiển hiện, như mặt trời ló dạng khi mây tan. Sau khi truyền dạy triết lý kiến tánh thành Phật, tổ sư Đạt Ma không chỉ để lại những lời dạy mang tính lý thuyết mà còn tạo ra một di sản thực tiễn, giúp các đệ tử áp dụng trí tuệ vào đời sống hàng ngày. Ông nhận ra rằng, để duy trì thân thể khỏe mạnh, tinh thần sáng suốt, con người cần có một phương pháp rèn luyện cả thể chất lẫn tâm trí. Và từ đây, một di sản vĩ đại đã được hình thành: võ thuật Thiếu Lâm. Tổ sư Đạt Ma đã thiết lập các bài tập rèn luyện khí công và thân pháp cho các tăng nhân Thiếu Lâm. Những động tác uyển chuyển nhưng mạnh mẽ này không chỉ là hình thức rèn luyện thể lực mà còn kết hợp sâu sắc với hơi thở và sự tập trung của tâm. Qua thời gian, các bài tập này phát triển thành nền tảng của võ thuật Thiếu Lâm, một hệ thống kết hợp hài hòa giữa võ đạo và thiền định. Võ thuật Thiếu Lâm không chỉ dừng lại ở sức mạnh cơ bắp hay kỹ năng chiến đấu. Tổ sư nhấn mạnh rằng, võ đạo thực sự là cách mỗi người bảo vệ và hoàn thiện bản thân, đồng thời gìn giữ lòng từ bi và công bằng. Ông từng nói, võ thuật không phải để sát phạt, mà là để hóa giải xung đột, làm yên lòng người. Cũng giống như thiền, võ thuật là con đường để trở về với chính mình. Di sản lớn lao khác mà Đạt Ma để lại là sự khởi đầu của Thiền Tông tại Trung Quốc. Ông đã tạo nên một trường phái tu hành đặc biệt, nhấn mạnh việc trực tiếp trải nghiệm chân lý thay vì bám víu vào kinh điển hay nghi lễ. Phương pháp thiền của ông giản dị nhưng sâu sắc, dạy người ta nhìn vào bên trong, lắng nghe nội tâm và thức tỉnh ngay trong đời sống thường nhật. Từ Thiền Tông và võ thuật Thiếu Lâm, tư tưởng của tổ sư Đạt Ma đã lan tỏa không chỉ trong giới tu hành mà còn vào đời sống của hàng triệu người. Những bài học ấy vẫn sống mãi, không chỉ trong những ngôi chùa Thiếu Lâm cổ kính mà còn trong trái tim của những người tìm kiếm con đường giác ngộ. Sau khi điểm lại những di sản to lớn mà tổ sư Đạt Ma đã để lại, chúng ta không thể không suy ngẫm về bài học mà ông muốn truyền đạt. Những gì Đạt Ma đã làm không chỉ là sự nghiệp truyền bá một triết lý sống, mà là một tấm gương về sự kiên nhẫn, bền bỉ và tầm nhìn vượt thời gian. Từ việc thấm nhuần triết lý kiến tánh thành Phật, cho đến việc ông khai sinh ra Thiền Tông và võ thuật Thiếu Lâm, tất cả đều hướng đến một mục tiêu duy nhất: giải thoát con người khỏi những điều vướng mắc của thế gian, giúp họ nhận ra sự thấu hiểu sâu sắc và sự bình an trong chính mình. Khi nhìn vào hành trình của tổ sư Đạt Ma, một trong những bài học quan trọng nhất mà chúng ta có thể rút ra là sự giác ngộ không phải là một điều gì đó xa vời, mà là sự thức tỉnh từ chính những điều giản dị nhất trong đời sống hàng ngày. Đạt Ma không yêu cầu các đệ tử phải hành chỉ theo một cách thức cầu kỳ, mà chính là khuyến khích họ tìm ra con đường của chính mình thông qua sự thực hành.
qua từng hơi thở, từng động tác và từng bước đi trên con đường thiền định. Nhìn lại hành trình của Đạt Ma, chúng ta thấy rằng ông không chỉ là một người thầy, mà là một người tiên phong, một người đi trước thời đại. Những giáo lý của ông đã giúp cho vô số thế hệ học trò, không chỉ trong việc tu hành mà còn trong việc đối diện với khó khăn của cuộc sống, biết cách dũng cảm và kiên trì vượt qua những thử thách. Và dù thời gian đã trôi qua hàng ngàn năm, những giá trị mà ông truyền lại vẫn còn vẹn nguyên, giúp chúng ta định hướng cuộc đời trong bối cảnh hiện đại. Bài học mà Tổ sư Đạt Ma để lại không chỉ dừng lại ở những lời dạy suông. Đó là một hành trình sống, một cách thức thực hành để mỗi người có thể tự mình trải nghiệm, tự mình hiểu, tự mình giác ngộ. Và điều quan trọng nhất là, dù trong hoàn cảnh nào, chúng ta cũng có thể tìm thấy sự bình an trong chính bản thân mình. Chỉ cần thực sự quay lại với chính mình, như lời ông đã từng dạy, kiến tánh thành Phật, chẳng ở đâu xa. Đây chính là bài học mà Tổ sư Đạt Ma đã dành tặng cho chúng ta, một sự thấu hiểu sâu sắc về bản thân. Một sự kiên trì vượt qua thử thách, và một hành trình không ngừng tìm kiếm chân lý trong chính cuộc sống của mình. Bài học này, dù đã qua hàng ngàn năm, vẫn luôn còn mãi, như ánh sáng soi đường cho những ai thực sự tìm kiếm sự thật trong cuộc sống. Khi chúng ta nhìn lại hành trình của Tổ sư Đạt Ma, bài học mà ông để lại không chỉ là một câu chuyện cổ xưa, mà là một ngọn lửa soi sáng con đường tu tập và phát triển bản thân trong thời đại ngày nay. Dù bạn đang đối mặt với thử thách trong cuộc sống, hay đang tìm kiếm một hướng đi mới để tìm thấy sự bình an trong tâm hồn, những lời dạy của Đạt Ma vẫn luôn có giá trị. Hãy nhớ rằng, không có một con đường duy nhất để giác ngộ, mà chính bạn mới là người quyết định được con đường của mình. Vậy, hãy tự hỏi bản thân, bạn có sẵn sàng hành động để tìm ra sự thấu hiểu và bình an trong cuộc sống không? Bạn có thể bắt đầu từ những điều giản dị như dành thời gian cho bản thân, thực hành thiền định mỗi ngày, hay đơn giản là sống chậm lại và nhìn nhận mọi thứ từ một góc độ khác. Nếu bạn cảm thấy những lời dạy này phù hợp với bạn, đừng ngần ngại chia sẻ video này với những người xung quanh. Cùng nhau, chúng ta có thể lan tỏa những giá trị về sự kiên nhẫn, bền bỉ và giác ngộ trong cuộc sống hiện đại. Hãy cùng bắt đầu hành trình của mình ngay hôm nay, và đừng quên bấm like, subscribe và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo, nơi chúng ta sẽ tiếp tục khám phá những bài học sâu sắc và ý nghĩa trong Phật Pháp, giúp bạn sống một cuộc đời an lạc và hạnh phúc. Vì cuộc sống không bao giờ ngừng trôi, và hành trình tìm kiếm sự giác ngộ là một quá trình vô tận. Hãy cùng nhau đi trên con đường ấy.